Ở cuối phần trước, sau khi đánh bại Nạp Lan Yên Nhiên trong ngày hẹn ước, Tiêu Viêm lại tới Vân Lam Tông một lần nữa để tìm cha mình. Tại đây, trong cuộc đại chiến Vân Lam Tông, Tiêu Viêm đã lấy mạng Vân Lăng và được Dược Lão trợ giúp đánh cho Vân Sơn phải trọng thương. Ngay sau đó, hắn ta cũng nhanh chóng rời đi và chạy trốn khỏi sự truy đuổi của Vân Lam Tông. Mục tiêu tiếp theo của anh chàng này chính là Già Nam học viện, và rất nhanh chóng với khả năng phi hành, Tiêu Viêm đã đi tới được Đại Lĩnh Thành. Khi vừa tới đây, hắn ta sau khi nghe ngóng đã biết được một vài tin tức, Vân Lam Tông hiện tại đang truy lùng hắn khắp Gia Mã Đế quốc. Khi đứng vào trong hàng người xếp hàng đi qua cổng thành, Tiêu Viêm phát hiện nơi đây đã dán đầy hình ảnh của mình. Cảm giác không ổn, hắn ta đã ngay lập tức lẻn ra một khuất, sau đó thúc động Tử Vân Dược sau lưng, chỉ trong thoáng chốc, Tiêu Viêm đã vọt sang phía bên kia. Chậm rãi bước trên con đường lớn, Tiêu Viêm nhìn thấy khắp nơi đều dán lệnh truy nã của Vân Lam Tông, kèm theo đó là phần thưởng vô cùng hậu hĩnh. Lúc này, một cảm giác chán nản trong lòng Tiêu Viêm xuất hiện. Thế nhưng sau đó, khi được Dược Lão động viên, Tiêu Viêm rất nhanh chóng đã khôi phục lại sự tự tin vốn có. Không chỉ vậy, lúc này hai thầy trò còn đề cập tới việc luyện chế thân thể. Thế nhưng, muốn để làm được điều này, trước hết cần phải có 3 loại dị hỏa. Lúc này, Tiêu Viêm đã có Thanh Liên Địa Tâm Hỏa, còn Dược Lão, ông đã có Cốt Linh Lãnh Hỏa. Như vậy, cũng chỉ còn thiếu một loại dị hỏa nữa mà thôi. Nghe nói, tại học viện Già Nam có tung tích của một loại dị hỏa này chính là Vẫn Lạc Tâm Viêm. Nhưng đã xác định được mục tiêu của mình, Tiêu Viêm liền cùng với Dược Lão cũng mau chóng chuẩn bị mọi thứ cho hành trình tiếp theo. Ngay sau đó, vào một phòng đấu giá của mấy đặc nhĩ gia tộc, sau khi dùng thẻ VIP, Tiêu Viêm cũng mua đủ cho mình dược liệu. Cùng với đó, hắn ta cũng dò hỏi được một ít tin tức về Vân Lam Tông. Sau khi chuẩn bị hết đầy đủ mọi thứ cần thiết, Tiêu Viêm lặng lẽ đi tới một khu rừng rậm hẻo lánh. Ở nơi đó, hắn ta cũng bắt tay vào luyện chế nhiều loại đan dược bảo mệnh cho mình trong những ngày sắp tới. Cuối cùng, khi đã luyện chế xong xuôi, Tiêu Viêm một lần nữa hòa vào dòng người đi thẳng tới trấn Quỷ Quan, tòa thành biên giới của Gia Mã Đế quốc. Lúc này, trên đường đi, Tiêu Viêm và Dược Lão cũng không ngừng nghĩ từng kế hoạch để có thể vượt qua tòa thành đó. Sở dĩ vượt qua nó có chút khó khăn cũng bởi vì thành chủ chính là người của Vân Lam Tông, bởi vậy kiểm tra qua thành sẽ rất gắt gao. Hơn nữa, nơi đây còn nghiêm cấm việc phi hành, một khi bắt được, sẽ phải bỏ mạng. Vừa đi vừa suy nghĩ, rất nhanh, chỉ trong khoảng thời gian ngắn ấy, Tiêu Viêm đã đi qua được 2 tòa thành. Đứng một chỗ trên sườn núi, Tiêu Viêm đưa mắt nhìn bức tường thành khổng lồ ở phía trước. Lúc này cũng không thể phi hành được, bởi vậy Tiêu Viêm đã nhanh chóng hòa vào một dòng binh đoàn đang tiến về phía cổng thành. Rất nhanh, một tòa thành rộng lớn đã dần xuất hiện trước mắt Tiêu Viêm. Khi còn cách tường thành khoảng 100 mét, từ trong binh đoàn, 2 gã nam tử đi vọt lên đầu, sau đó ra hiệu cho toàn đội dừng lại. Ngay sau đó, hai người này tiến tới trò chuyện cùng người thủ thành, trò chuyện một hồi, xong xuôi, chiếc cổng thành kia cũng dần được mở ra. Thế nhưng, ngay vào lúc binh đoàn kia sắp tiến vào cửa thành, một tiếng quát lạnh lùng chói tai đột nhiên vang lên. Theo tiếng quát vang lên, chỉ thấy từ phía trong cửa thành, mấy chục binh lính được trang bị võ trang đầy đủ lao ra, đi theo sau chính là Mông Lạt, một tên dưới trưởng thành chủ của trấn Quỷ Quan. Ngay sau đó, khi tên kia xuất hiện, hắn ta liền cho người kiểm tra từng người một. Lúc này, tình hình đã không ổn, Tiêu Viêm có chút lo lắng. Và quả đúng như sự lo lắng của Tiêu Viêm, tên Mông Lạt này quả nhiên tinh tường. Khi nhìn lướt qua một hàng, cuối cùng ánh mắt hắn nhìn chằm chằm vào Tiêu Viêm. Thân phận đã bị bại lộ, Tiêu Viêm ra tay rất nhanh, chỉ dùng một chưởng, hắn ta đã lập tức chấn bay tên kia về phía sau. Thế nhưng, tên kia cũng chỉ chậm hơn một chút, rất nhanh, hắn ta đã lùi lại phía sau đám thị vệ, đồng thời trên miệng cũng hét lớn quát: "Tiêu Viêm, trấn Quỷ Quan này mấy vạn trọng binh, người đi không nổi đâu." Đáp lại hắn, Tiêu Viêm lúc này vẫn vô cùng cứng rắn. Tuy vậy, khi hai bên vẫn đang lời qua tiếng lại, thì tên phó thành chủ của trấn Quỷ Quan đã đi ra, theo sau hắn là hàng trăm binh lính trang bị rất đầy đủ. Ngay lập tức, hắn ta cũng cho người bắt lấy Tiêu Viêm. Lúc này, đối diện với hàng trăm binh lính, Huyền Trọng Xích trong tay vung ra. Ngay khi chuẩn bị lao tới, thì đột nhiên âm thanh mạnh mẽ từ phía sau vang lên, yêu cầu tất cả mọi người dừng lại. Ngay sau đó, một người có thân hình vạm vỡ là Mộc Tiết đi ra, ông ta cũng lập tức sai quân lính của mình lui lại. Là một thống lĩnh đại quân của Gia Mã Đế quốc, ông ta quyết không làm theo lệnh của Vân Lam Tông. Lúc này, chỉ có Mông Lực, tên phó thống lĩnh này đành phải tự mình ra tay để bắt lấy Tiêu Viêm. Ngay sau đó, một cuộc chiến diễn ra, cầm Huyền Trọng Xích trong tay, Tiêu Viêm nhanh chóng phóng thẳng tới Mông Lực với thanh huyết đao kia mà đánh. Tới cuối cùng, chỉ một đòn đánh ra, Tiêu Viêm đã chấn bay tên kia về phía sau, hiển nhiên là bị thương không hề nhẹ. Quay người lại, trước khi đi, Tiêu Viêm còn nói một câu: "Mộc Tiết thống lĩnh, phần ân tình này, ngày sau ta sẽ đáp trả Mộc gia. Mông Lạt, nhờ ngươi giúp ta chuyển lời đến Vân Sơn, nhanh thì 2 năm, chậm thì 5 năm, ta, Tiêu Viêm sẽ quay trở về. Đến lúc đó, chỉ cần hắn sửa cổ, Tiêu Viêm ta sẽ tự tay lấy mạng của hắn, chấm dứt ân oán này." Đến đây thì hết tập 1/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.